Xin kính chào quý cô chú, anh chị và các bạn rất thân mến. Hôm nay kênh Món Ngon Mẹ Nấu chia sẻ đến các bạn món thịt ngâm nước mắm. Món ăn này thì được cái tiện lợi mà ăn thì lại ngon. Tết nhất đến nơi rồi mình làm để dành ăn Tết luôn. Trước tiên thì chúng ta sẽ đi rang hoa hồi và tiêu để cho vào thì cái món ăn nó sẽ thơm hơn ha. Hoa hồi các bạn bóp ra, rang nó sẽ nhanh và nó thơm. Và nếu mình để nguyên cái cánh hoa như thế này thì rang lâu mà nó không có sát cái chảo được, nó không có thơm ấy. Ở đây mình có 6 cái cánh hoa hồi. Thì để rang hoa hồi và tiêu cho đạt ra cho thơm thì các bạn chọn cái chảo, nếu có chảo rang thì tốt, còn không có thì chảo không dính cũng được, nó dày xíu. Và một muỗng canh tiêu. Cô bác và anh chị rang nhỏ lửa dùng cho em nhá. Tiếp theo thì chúng ta sẽ đi nấu nước mắm. Hôm nay tôi dùng nước mắm Nam Ngư. Thì tùy cái loại nước mắm Nam Ngư này nó cái độ đạm nó thấp nhưng mà cái vị nó không có mặn quá, nó hơi ngọt một chút. Chúng ta bật bếp lên nấu cho nước mắm nóng lên rồi thì mới cho đường vô. Cô bác và anh chị có thể dùng bất cứ loại nước mắm nào mà gia đình mình thường dùng, ví dụ như Hưng Thịnh hoặc là tất cả những cái nước mắm có độ đạm cao nha. Khi mà nước mắm bắt đầu nóng lên rồi thì cô bác cho đường vào nhá. Hôm nay thì tôi dùng cái đường màu vàng này để cho cái miếng thịt nó có cái màu đẹp hơn á. 750 ml nước mắm tôi dùng 700 g đường. Thì nếu như mà dùng cái nước mắm mà có độ đạm cao khoảng 40-42 độ đạm thì chúng ta sẽ dùng là một nước mắm một đường. Ví dụ như 750 ml nước mắm thì sẽ là 750 g đường. Còn cái nước mắm Nam Ngư này cái độ mặn nó ít và nó có chút ngọt cho nên tôi giảm đi chút xíu. Nếu mà các bạn dùng 1 lít nước mắm thì dùng 900 g đường. Đó là dùng nước mắm Nam Ngư này nhá. Cho đường vô khi mà nước mắm nóng rồi nó sẽ nhanh tan và nó không có bị cháy khét ở bên dưới. Nếu mà cho đường trước nó sẽ bị giã xuống mình nấu mà không để ý nó dễ bị cháy ở bên dưới. Khuấy cho tan đường rồi thì chúng ta chờ cho nước mắm sôi. Nước mắm sôi rồi thì cô bác cho dùm em cái hoa hồi và tiêu đã rang thơm vào đây nhá. 75 g ớt tươi. Cái này thì lặt bỏ cái vỏ đi. 75 g tỏi. Và cho thêm vào đây 2 muỗng canh giấm ăn. Cái giấm này là giấm của cái hãng Ajinomoto, giấm gạo các bạn nhé. Cho giấm vô nó sẽ giúp cho cái nước mắm này nó có cái vị thanh nó ngon hơn. Bây giờ cái hỗn hợp nước mắm này cô bác để cho nó nguội dùm em nhé. Để cho nó nguội hẳn rồi thì chúng ta mới cho thịt vào đây ngâm. Và bây giờ thì mới chuẩn bị đi luộc thịt nè. Trong thời gian chờ nước mắm nguội đó. Cho nước vào nồi rồi thì cho vào đây 15 g muối, 15 g đường. Thật ra thì một lát thịt chúng ta cũng rửa đi thôi, nhưng mà cho vào để cho nó điều vị, cái thịt nó sẽ ngon hơn. Và cho vào đây 50 g giấm gạo, khoảng 3 muỗng canh nhé. Nó sẽ giúp cho cái thịt sạch và mất đi cái mùi. Đã nóng lên rồi thì chúng ta sẽ cho thịt nhá. Luộc nguyên một cái miếng to như thế này thì một lát nữa nó chín là chúng ta cắt định dạng cái hình nó sẽ đẹp và nó dễ hơn. Nước thì các bạn cứ để cho nó ngập mặt thịt cho em nha. Đấy. Cho vào đây vài lát gừng nè, 30 g gừng và 40 g hành tím đập dập ra cho nó thơm. Anh chị đậy nắp vào nấu cho nó nhanh sôi nè. Đó, thịt bắt đầu sôi rồi nè. Khi mà luộc thịt cho một ít lát gừng và vài củ hành tím đập dập vào đây cái mùi thơm dễ chịu lắm. Nếu mà có bọt thì chúng ta sẽ vớt bọt đi nha. Thì khi mà sôi rồi chúng ta sẽ để lửa vừa thôi nha, lửa nhỏ vừa vừa cho nó chín thịt đi. Thịt nấu sôi được 10 phút rồi thì chúng ta sẽ trở cái miếng thịt lên để cho chín đều. Hồi nãy giờ từ khi mà mình cho thịt vô nước sôi trở lại là được 20 phút rồi đó. Thì cái thịt này nó đã chín rồi. Thịt mà cái heo nó lên nhiều tháng mà nó già heo rồi cái da nó dày thì cần phải luộc lâu hơn nữa cô bác nha. Thì để kiểm tra thì cũng như mọi khi luộc thịt chúng ta sẽ dùng cái đũa để xâm vào, thấy nó chín mềm như thế này là được.
Cái món này chúng ta cần phải luộc cho nó mềm một chút xíu, nó đừng có mềm quá thì nó không ngon, nhưng mà nếu mà nó vừa mới chín tới thì sau này sợ là nó dai á, rang yếu chúng ta ăn nó sợ là nó sẽ khó khăn. Vì khi mà mình ngâm nước mắm á, là cái thịt nó săn chắc lại và cái da nó sẽ cứng, nó dai hơn. Bây giờ thịt chín rồi, đậy nắp lại và chúng ta ủ tiếp ở trong nồi 5-10 phút nữa hẵng lấy ra đi rửa. Rửa thịt cho sạch những cái váng mỡ mà nó bám ở bên ngoài miếng thịt á, thì sẽ cho vào đây một chút muối, một chút bột ngọt và thêm vào đây một chút giấm nữa, hoặc là có thể cho chanh vô cũng được, nhưng mà khi nào nấu sôi lên tắt bếp rồi hẵng nặn chanh vô. Thịt luộc chín rồi thì cô bác vớt ra một cái thau nước lạnh như thế này, chúng ta rửa lại cho nó sạch những cái mảng mỡ mà nó bám ở bên ngoài miếng thịt á. Đó, rửa cho nó hết những cái váng mỡ nó bám ở bên ngoài miếng thịt nè. Rửa xong rồi thì chúng ta sẽ đi cắt thịt nha, cắt cho cái miếng vừa ăn theo ý muốn. Đó, sau khi luộc xong rồi cái miếng thịt mình cắt nó theo cái khổ thịt mình ưng ý, nó dễ hơn nè. Cái nồi nước giấm nấu để rửa thịt lại một lần cuối nha, nó đã sôi rồi. Cô bác tắt bếp đi nha, để chúng ta sẽ cho thịt vào rửa lại một lần nữa. Nếu mà nó nóng quá thì cô bác cứ để cho nó nguội bớt đi nha. Tại vì em muốn để cho nó nóng như này cho nó nhanh khô đó, cho nên là mang bao tay len vào mới rửa được. Rửa làm sao mà cái nước á, nó trong, nó sạch thì cái miếng thịt nó mới sạch thật sự ạ. Miếng thịt nó sạch rồi thì mình cho vào mình ngâm nước mắm, nó sẽ được nó sẽ không có bị váng mỡ trong cái nước mắm á. Khi mà nước đang nóng như thế này chúng ta rửa xong rồi đưa ra ngoài đây là nó khô nhanh lắm. Thịt rửa xong để nguội rồi thì bác lấy khăn giấy nấu ăn á, mình lau những cái kẽ cho nó khô hẳn đi, cho nó sạch hẳn đi, rồi chúng ta mới cho vào nước mắm được. Trong những cái kẽ này nè, nó còn đọng nước á, mình lau cho thật là kỹ đi. Thịt mà để ngâm nước mắm á, mình làm thịt ba chỉ rút xương là ngon nhất, rút sườn. Cái sụn này khi mà sắc ra ăn nó giòn giòn sực sực rất là ngon luôn. Đấy, những cái miếng thịt đã được lau rất là khô rồi nè. Bây giờ nó cũng đã nguội hoàn toàn rồi, chúng ta sẽ cho vào ngâm nước mắm luôn nhé. Thưa cô bác, anh chị và các bạn, thịt cũng đã nguội hoàn toàn rồi, và tất cả những cái keo này á, đã làm sạch và để cho nó khô ráo bằng cách là nấu nước sôi rồi cho vào ngâm, sau đó vớt ra và úp ngược xuống là nó sẽ khô rất là nhanh, tiệt trùng luôn. Giờ thì chúng ta sẽ cho thịt vào trong đây. Ở đây là 2 kg thịt ba chỉ khi mà còn sống nha, thì tôi bỏ vào trong 3 cái keo 900ml là nó vừa luôn nè. Khi mà làm thì các bạn nên chọn những cái keo nhỏ như thế này để mình cho thịt vào nó vừa keo, thì mình chế nước mắm vào á, nó vừa ngập mặt thịt là nó sẽ đỡ hao nước mắm. Nước mắm không có hao mà cái thịt nó không bị mặn nữa. Còn nếu như mà các bạn dùng những cái keo to để mà để thịt vào thì lại phải chế ngập mặt thịt, thì lúc đó nó rất là phải nhiều nước mắm nó mới đổ được ngập mặt thịt, thì thịt nó là sẽ bị mặn mà nước mắm của chúng ta nó lại bị hao nữa. Ở đây thì cái công thức nước mắm và đường thì tôi đã chia sẻ đến các bạn rồi, nhưng mà cũng nói thêm để khi mà các bạn làm á, mình làm nó sẽ tốt hơn. Và bây giờ cái nước mắm nó cũng đã nguội hoàn toàn rồi nè. Những cái ớt và tỏi này á, nó rút cái nước mắm vô á. Bây giờ cái quả ớt nó như là phơi khô rồi nè. Chúng ta sẽ cho vào trong cái keo thịt này luôn nha. Nó phải đảm bảo là nguội hoàn toàn nè. Cho những cái quả ớt và tiêu cũng như là tỏi, hoa hồi vô đây trước để chia cho nó đều. Cô bác dùng một cái miếng nén để chúng ta nén xuống cho nó ngập hẳn thịt ở dưới nước mắm luôn nha. Sau khi chế nước mắm vào trong keo rồi, chúng ta sẽ để ở bên ngoài nhiệt độ phòng
2 đến 4 ngày. 2 ngày đã ăn được rồi, nhưng mà để đến 4 ngày ấy, thì bắt đầu cái thịt nó mới chắc, miếng thịt nó chắc và cái mỡ nó trong, ăn sẽ ngon hơn. 2 ngày sau thì sẽ lấy thịt ra để cho cô bác xem ha. Thưa các bạn, những cái keo thịt ngâm nước mắm đã được 2 ngày rồi, bây giờ chúng ta lấy ra để thưởng thức nè. Đó, thịt thì mình ngâm nó phải đảm bảo là ngập trong nước mắm hoàn toàn như thế này nha các bạn. Wow, nhìn cái miếng thịt nó, cái độ vàng của nó vừa phải, nó không có quá mà rất là ngon luôn. Nhìn cái miếng thịt nó săn chắc. Đó, 3 cái cọng sụn này nhìn ngon quá, mà cái thịt khi mà cắt ra là như các bạn nhìn thấy cái màu nó hồng hồng nè, rất là bắt mắt, ngon, thèm chảy nước miếng luôn nè. Thì thịt ngâm nước mắm chúng ta sẽ cắt mỏng thôi. Cái mỡ thì nó trong mà, trong veo luôn á, nhìn nó săn chắc. Cái phần sụn này giờ cắt ra ăn nó sực sực ngon lắm nè. Thịt ngâm nước mắm sau khi cắt ra những cái miếng sụn nó trông rất là hấp dẫn luôn nè. Và những cái quả ớt cay mà hôm trước á, mình ngâm chung á, bây giờ nếu ai thích ăn cay thì chúng ta lấy ra ăn kèm luôn, cùng với lại tỏi nữa. Nếu mà ai thích ăn thì chúng ta ăn kèm. Các bạn làm nước mắm chua ngọt để chúng ta ăn chung với lại rau sống nè, cuốn với bánh tráng và bún cũng rất là tuyệt vời. Đấy, những cái miếng thịt màu nó hồng hồng ha, cái mỡ thì nó trong veo luôn, và cái sụn này nhìn ngon chưa nào, rất thơm luôn. Cái vị thì nó vừa ăn, mặn ngọt vừa đủ, giống như mình đã chia sẻ với các bạn là mình dùng cái keo nhỏ, thì khi mà cho thịt vào cái nước mắm nó sẽ rất là đỡ hao, và cái vị mặn nó vừa, nó có cái vị chua nhẹ thanh lắm, ngon lắm. Ngày Tết thì chúng ta ăn với lại bánh chưng, bánh tét và củ kiệu thì tuyệt vời luôn. Và đây cũng là cách làm thịt ngâm nước mắm theo kiểu truyền thống mà kênh Món Ngon Mẹ Nấu đã chia sẻ đến các bạn. Chúc các bạn thành công nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.